Nếu như bạn đã từng nghiêm túc xây dựng một chiến lược trên Internet Social Trading, có lẽ bạn sẽ hiểu cảm giác này. Bạn trade rất là kỷ luật, lợi nhuận đều, có tháng tăng trưởng từ 20 đến 30%, thậm chí là cao hơn. Bạn nghĩ rằng chỉ cần trade tốt là người khác sẽ tự động copy. Nhưng thực tế thì khi chúng ta mở mục copy lên thì vẫn là số 0. Trong khi đó thì bạn lướt bảng xếp hạng Internet Social Trading lại thấy những chiến lược lợi nhuận thấp hơn, đường vốn không khá ấn tượng nhưng vẫn nằm chiếm trệ trên top chiến lược nổi bật. Hàng trăm người đang copy. Lúc này thì rất là nhiều trader bắt đầu nghi ngờ, và câu trả lời chính xác nhất là vì bạn chưa hiểu được cách thuật toán ranking của Internet Social Trading hoạt động. Và bản chất của thuật toán là nó không xếp hạng ai kiếm tiền nhiều nhất, mà xếp hạng ai giữ tiền cho copy nhiều nhất. Internet không xây social trading để tìm kiếm siêu trader, mà để tìm kiếm master an toàn, ổn định và đáng tin cậy, giúp copy yên tâm để bỏ tiền vào. Vì vậy, thuật toán ranking của Internet Social Trading tập trung vào 3 cột: mức độ rủi ro, sự ổn định trong giao dịch và các tín hiệu tạo niềm tin. Lợi nhuận chỉ là yếu tố phụ, không phải là yếu tố trung tâm. Và trong video ngày hôm nay thì mình sẽ cùng tìm hiểu sâu về vấn đề này nhé. Đây là channel X Trading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. X Trading là đối tác phát triển hàng đầu của Xnet tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với X Trading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà X Trading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team X Trading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh X Trading để tìm hiểu những thông tin về sàn Xnet. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của video. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về risk score. Yếu tố số 1 quyết định bạn có được nhìn thấy hay không. Trong Internet Social Trading thì risk score là thứ đầu tiên copy nhìn vào, và nó sẽ được chấm điểm như thế này: 1 đến 5 là rủi ro thấp được ưu tiên hiển thị, và 6 đến 8 là rủi ro trung bình bắt đầu bị loại bỏ khỏi bộ lọc, và 9 đến 10 là rủi ro cao gần như biến mất khỏi bảng xếp hạng. Thực tế thì phần lớn copier chỉ lọc những chiến lược có risk từ 1 đến 5. Điều đó có nghĩa là bạn có thể có lãi rất là cao, nhưng chỉ cần risk từ 6 đến 7 thì 90% người dùng sẽ không bao giờ nhìn thấy bạn. Và rất là nhiều trader nghĩ rằng risk chỉ liên quan đến số lệnh thua được rách down, nhưng trong Internet Social Trading thì free margin mới là yếu tố cực nhạy với điều này. Chỉ cần bạn đánh volume lớn, dùng margin sát ngưỡng, free margin tụt dốc, risk score sẽ nhảy thẳng lên 9 hoặc 10 chỉ trong vài phút. Và khi điều đó xảy ra thì ranking của bạn sẽ tụt rất là sâu, dù sau đó bạn có gỡ lại được lợi nhuận. Cách giữ risk score đẹp và ổn định là nếu như bạn xác định làm master lâu dài trong Internet Social Trading thì hãy nhớ tư duy như thế này: không trade để khoe lợi nhuận và trade để giữ độ an toàn. Chiến lược hiệu quả nhất là vốn tương đối lớn, volume nhỏ, drawdown thấp và free margin luôn cao. Ví dụ thực tế nhé, các bạn nạp từ 500 đến 1.000 đô và chỉ đánh từ 0.01 đến 0.05 thôi thì chúng ta sẽ hạn chế được drawdown vượt quá mức 20%. Ngược lại thì việc nạp 100 đô rồi chúng ta đánh một lot hoặc là 0.1 lot thì có thể lãi nhanh, nhưng mà risk score sẽ rất là xấu, và thuật toán của Internet Social Trading thì không thích điều này. Tiếp theo, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu biểu đồ tăng trưởng. Thuật toán thích sự mượt mà và không thích giật. Một yếu tố nữa mà rất là nhiều trader bỏ qua đó chính là hình dạng của equity. Thuật toán Internet Social Trading rất là thích đường vốn đi lên đều, tăng trưởng ổn định, giống như một đường dốc nhẹ khoảng tầm 45 độ, và nó rất là ghét lợi nhuận tăng sốc, equity giật mạnh và cú spike bất thường. Vì sao new trading làm bạn khó lên tốt? Một tin tức có thể giúp bạn ăn 50% tài khoản nhưng lại phá nát độ mượt của biểu đồ. Trong mắt thuật toán thì lợi nhuận quá đột biến sẽ bằng thiếu ổn định, rủi ro tiềm ẩn cho copier. Vì vậy, nếu như mục tiêu của bạn là xây dựng chiến lược lâu dài trên Internet Social Trading thì new trading không phải là một lựa chọn tối ưu nhất. Và Internet Social Trading sẽ đánh giá rất là cao về sự điều đặn. Chỉ cần bạn không giao dịch trong một thời gian ngắn thì ranking cũng có thể tụt dốc khá là nhanh. Phần cuối cùng thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu seeding và tối ưu hồ sơ, những thứ âm thầm đẩy bạn lên tốt. Tên chiến lược và mô tả đừng làm cho nó tên kiểu giống như là user 1, 2, 3, 4, 5 hoặc là những cái tên mà cơ bản đặt mặc định, gần như sẽ không tạo được cái niềm tin. Và mình khuyên các bạn là hãy chọn những tên mà thể hiện rõ được phong cách giao dịch của bạn. Ví dụ như phong cách giao dịch của bạn tập trung vào những cái sản phẩm nào thì chúng ta sẽ đặt tên những cái sản phẩm nổi bật đấy, hoặc là chúng ta sẽ đặt cho mình một cái nickname. Ví dụ như các cái tên như là Gold hay là những cái tên về chiến lược của các bạn. Và phần mô tả thì chúng ta nên ngắn gọn, rõ ràng và nói rõ cái phong cách quản lý rủi ro như thế nào. Đây chính là trust signal rất mạnh trong Internet Social Trading. Và commission sai lầm khiến master thất bại sớm. Một lỗi cực kỳ phổ biến là vừa mở chiến lược đã set khoảng tầm từ 30 đến 50% commission. Trong mắt copyber thì chưa có lịch sử, chưa có uy tín nhưng phí cao thì họ sẽ bỏ ngay lập tức. Chiến lược thông minh hơn là giai đoạn đầu chúng ta chỉ nên dùng từ 0
5 hoặc là 10% thôi. Mục tiêu là sẽ kéo copier tạo lịch sử. Sau khi mà đã có ranking rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu tăng phí nhé. Cuối cùng là seeding, bí mật kích hoạt thuật toán đề xuất. Ignite Social Trading sẽ ưu tiên hiển thị những chiến lược đã có copier này và Asset Under Management. Hàng ngàn tài khoản lợi nhuận tốt nhưng không copier thì bị chìm hoàn toàn. Giải pháp đơn giản thì các bạn hãy dùng tài khoản chính của các bạn hoặc là nhờ bạn bè copy với chiến lược 50 đô để các bạn sẽ có một cái lượng copier nhé. Làm master trong Ignite Social Trading không phải là một cuộc đua lợi nhuận ngắn hạn, mà đó là một quá trình xây dựng uy tín, sự an toàn và độ ổn định. Vậy nên chúng ta hãy kiên nhẫn trong những cái tháng đầu tiên. Khi mà mọi thứ đủ đẹp thì thuật toán sẽ đẩy bạn lên và copier sẽ tự tìm đến bạn. Nếu như bạn cảm thấy video này hữu ích thì đừng quên nhấn like, subscribe và chia sẻ để kênh eTrading tiếp tục mang những kiến thức thực chiến đến cho các anh em trader nhé.